tôi tên Hạ Khóc. Hôm nay tôi gặp chuyện giận người. Trên đầu tôi xuất hiện một con số lạ. Sáng hôm đó, tôi vào nhà tắm như mọi ngày. Nhưng khi soi gương, tôi chết lặng. Trên đầu tôi lại hiện số 0. Cái quái gì vậy? Hay tôi thiếu ngủ nên hoang tưởng? Tôi đưa tay sờ lên đầu, nhưng số đó vẫn ở đó. Tôi hoảng loạn gọi mẹ. Mẹ nhìn đầu con đi, có số đúng không? Con lại thức khuya chơi game hả? Ảo giác rồi. Đầu làm gì có số được. Mẹ không chỉ con đâu. Đầu mẹ cũng có. Mẹ là số 3, con là số 0. Chơi game lú rồi con ạ. Rửa mặt đi cho tỉnh. Con nói thật mà. Không tin thì nhìn tivi, người trên tivi cũng có số. Mẹ nói là mẹ không thấy. Đi rửa mặt ngay. Sắp 7 giờ rưỡi rồi. Không đi học là muộn đó. Chẳng lẽ chỉ mình tôi nhìn thấy? Mẹ con đi học đây. Đi nhớ chào bố. Với ông bà nội nữa. 3 người trong ảnh là bố và ông bà tôi, nhưng họ đã mất. Mẹ nói, khi tôi mới 3 tháng tuổi, họ gặp tai nạn và ra đi hết. Đến trường rồi, tôi sững người, ai cũng có số trên đầu. Và toàn bộ đều là 0, vậy sao mẹ lại là 3? Người kia là 2, còn người đó là 1. Những con số này là gì vậy? Tôi phải biết, con số trên đầu rốt cuộc là gì. Giờ ra chơi, tôi chạy đi tìm thầy. Thầy thấy số trên đầu con chứ? Hạ Khóc, sao đầu em có số được? Em xem phim kinh dị nhiều quá rồi à? Tưởng tượng lung tung, thầy cũng không thấy sao? Nhưng đầu thầy cũng có số kìa. Con bị chúng ta đúng không? Nói nhảm gì thế hả? Chúng ta cái gì mà chúng ta? Chắc dạo này áp lực quá. Sinh ảo giác rồi. Chiều nay nghỉ học đi. Ra ngoài đi dạo, thư giãn đầu óc chút. Nghe xong lời thầy, tôi bắt đầu nghi mình thật. Hay đầu óc tôi có vấn đề rồi? Không thể thức đêm nữa. Không khéo lại bị đưa vào viện tâm thần. Thế thì to đời, rời khỏi trường, tôi lang thang ngoài phố. Nhưng đầu óc vẫn quay cuồng, cứ nghĩ về con số đó. Đa số mọi người đều là 0, chỉ vài người khác biệt. Con số khác trên đầu, lẽ nào số đó là năng lực? Số càng cao sức mạnh càng lớn. Phía trước tai nạn xe, anh ổn không? Tỉnh lại đi, nghe thấy tôi không? Ai đó gọi cấp cứu đi. Anh ấy ngừng thở rồi. Gọi cấp cứu nhanh. Chuyện gì vậy? Người kia vừa chết. Tài xế trên đầu đổi thành số 1. Lẽ nào con số đó là số người anh ta giết? Vậy mẹ tôi có số 3. Chẳng lẽ mẹ giết 3 người? Ý nghĩ đó khiến tôi lạnh sống lưng. Không thể nào. Chắc tôi nghĩ quá lên rồi. Nhất định chỉ là trùng hợp. Có thể do chuyện khác khiến con số đó thay đổi. Về tới nhà, mẹ vẫn chưa về. Tôi bật tivi giết thời gian. Đúng kênh pháp luật. Toàn dân chú ý. Có kẻ giết người đang trốn trong thành phố. Hắn đã giết 2 người. Cực kỳ nguy hiểm. Xin mọi người cẩn thận. Nếu phát hiện, hãy gọi cảnh sát ngay. Trên tivi, đầu hắn hiện số 2, đúng bằng số người bị giết. Lẽ nào con số đó là số mạng hắn cướp? Tin tiếp theo. Cảnh sát phục kích thành công. Kẻ trốn 10 năm bị bắt hôm nay. Vô cùng hung hãn, máu lạnh tàn độc, 10 năm lẩn trốn, giết tổng cộng 9 người. Xem ra, con số đó đúng là số mạng hắn đoạt. Vậy mẹ tôi chẳng sợ chết khiếp sao? Mẹ tăng ca về muộn. Con đói rồi hả? Không đâu. Sợ gì thế? Sao mặt con tái vậy? Đêm về khuya, tôi nhận tin từ số lạ. Đừng quay đầu. Tôi nghĩ trò đùa, không để ý. Ít phút sau, tin nữa. Hắn không phải người. Ai vậy? Đêm khuya gửi kiểu dọa người. Để xem tôi không gọi chửi. Nhưng khi gọi lại, chỉ nghe giọng máy lạnh lẽo. Số quý khách gọi không tồn tại. Vui lòng kiểm tra. Là số ảo. Tôi lạnh sống lưng. Cất điện thoại. Bước nhanh vào ngõ. Tích tách. Sau lưng vang tiếng nước nhỏ. Giữa đêm tĩnh mịch, nghe rợn cả người. Đúng lúc đó, không khí thoang thoảng, mùi máu tanh mơ hồ. Tim tôi thắt lại, bước chân vô thức tăng tốc. Tích tách, càng lúc càng rõ. Như sát ngay sau lưng, lông tay dựng đứng, da đầu tê buốt. Đúng lúc đó, một giọng già nua vang lên, riêng tư đến giận người. Tiểu Hạ, sao còn lang thang giờ này vậy con? Âm thanh bất ngờ khiến tim tôi như ngừng đập. Tôi khựng lại, cứng đờ đứng đó, lạnh từ gót chân dâng đến đỉnh đầu. Đó là giọng bà Lưu phòng bên. Nhưng bà ấy mất 3 ngày rồi. Vậy thứ sau lưng tôi là gì? Tôi im lặng. Giọng sau lưng gấp gáp. Này Tiểu Hạ, định về nhà đúng không? Tôi biết lối gần lắm. Tôi dẫn con. Lời vừa dứt, tôi nghẹt thở vì sợ.
không chịu nổi nữa, tôi lao lên phía trước. Nhưng lạ lắm, con ngõ vốn ngắn ngủn, giờ chạy hoài không hết, trước mắt chỉ đen đặc. Vừa chạy vừa run, trong bóng tối phía trước lờ mờ hiện bóng người. Tôi mừng rỡ tưởng người sống, lao đến tìm cứu. Càng gần càng rõ, nhìn thấy trang phục hắn, từ đầu đến chân phủ kín bằng tấm vải trắng, không rõ nam hay nữ. Tư thế quái dị, chân hướng về tôi nhưng đầu xoay đối diện tôi. Tôi chết lặng, đây không phải người. Hắn như trong tin nhắn nói, chỉ con quái trước mặt sao, thế thứ rượt tôi phía sau là gì? Đầu óc rối loạn, tiến không được, lùi càng chết. Con quái bước sát từng nhịp, lạnh sống lưng, tôi run, tim đập loạn, bất giác quay phắt lại, tưởng thấy cảnh máu me kinh tởm. Nhưng sau lưng trống không. Ngay lúc đó, một bàn tay lạnh chạm lên vai tôi. Tôi chết lặng nhìn, là một đạo sĩ già. Cô gặp ma chặn đường rồi. Ma chặn đường? Bần đạo đi ngang qua, thấy chỗ này khí đen dày đặc, nên đến xem thử. Không ngờ thấy cô lạc vòng một mình, quay mãi một chỗ. Tôi sững người, nghĩa là mọi thứ tôi thấy đều là giả. Tôi trầm ngâm, rồi kể về tin nhắn trong máy và toàn bộ những gì vừa xảy ra. Đạo sĩ nhíu mày, bấm tay tính toán, nói người nhắn không muốn hại cô, ngược lại đang cứu cô. Người có 3 ngọn lửa, quay đầu lửa tắt, ma liền nhập vào. Còn điều thứ hai là lời nhắc cho cô. Lời nhắc gì? Không thể nói. Cô kiếp này phải gặp nạn, nếu vượt qua, đời sau thong thả, bình an. Đạo trưởng, tôi vượt thế nào? Hữu duyên gặp nhau, giữ cái này đi, lúc nguy cấp cứu mạng. Tôi vội nhận tờ bùa. Ngay khoảnh khắc ấy, sau lưng vang lên tiếng khóc ai oán giận người. Là mày sao? Hắn đi thẳng tới sát tôi. Tôi liếc sang, là bạn đại học. Trụ tử, cậu thật à? Là cậu sao? Sao cậu ở đây? Tôi làm thêm gần đây, không ngờ gặp cậu. Nhưng mà mắt cậu ta chợt nghiêm lại, lạnh sống lưng. Lại đây, tôi nói nhỏ. Vừa rồi tôi thấy xa xa có kẻ trùng khăn trắng bước vào ngõ này, tò mò nên tôi đi theo. Ai ngờ tới gần, hắn biến thành ông đạo sĩ già, rồi biến mất tiêu. Tôi sợ chết điếng, tưởng mình ảo giác, không ngờ gặp lại ở đây. Nghe trụ tử nói, tôi chết lặng. Ý cậu là ông đạo sĩ chính là kẻ trùng khăn trắng đó. Ông ta nói gì với cậu không? Tôi nghĩ một lúc, rồi kể hết những gì xảy ra cả lời ông đạo. Nhưng tôi giữ lại một chuyện, không nói việc ông ta cản tôi. Trụ tử nhíu mày, xem ra chính lão đó giở trò. Có khi mọi thứ do lão sắp tin nhắn cũng lão gửi. Tôi với lão đâu thủ oán gì, sao phải làm vậy? Nghe đồn có đạo sĩ tà môn, hấp hồn luyện pháp, tăng đạo hạnh. Đúng rồi, ông ta cho cậu thứ gì không? Luyện hồn cần vật dẫn, phải mang sát người mới linh, hồn mới tinh, mới sạch. Tim tôi thắt lại, chẳng lẽ mảnh bùa kia là vật dẫn? Mọi thứ hôm nay quá dị. Nghĩ mãi, cuối cùng tôi lắc đầu, không. Tôi nói không mà. Trụ tử nhìn chằm chằm hỏi lại lần nữa, thật không có. Ánh mắt hắn khiến tôi lạnh sống lưng, nhưng tôi vẫn khẳng định, không. Tôi nói rồi, không. Trụ tử lại bình tĩnh, thở nhẹ, không thì tốt, không thì tốt. Đúng lúc đó, ông đạo kéo mạnh tôi ra sau. Bạn ngươi có vấn đề. Vấn đề gì? Khí tướng hắn như kẻ đã chết. Người chết sao lại đứng đây? Tôi choáng váng. Rốt cuộc ai nói thật? Bần đạo không thể thấy chết mà không cứu. Ta giúp ngươi lần cuối. Ông ta chỉ vào trán tôi. Dòng khí ấm chạy khắp cơ thể, tê dại sống lưng. 3 ngọn lửa hộ thân của ngươi đã được thắp lại. Đừng quay đầu, ta không đụng tới ngươi được, phần còn lại tự lo lấy. Chưa dứt lời, ông ta biến mất. Cùng lúc đó, không gian lại chìm vào bóng đen. Trụ tử cũng biến mất, chỉ còn kẻ trùng trắng đứng trước mặt, từng bước áp sát tôi. Mẹ ơi, gì thế này? Chẳng lẽ vừa rồi đều là ảo giác? Không, không đúng. Lá bùa vẫn đây, không phải mơ. Nhớ lời ông đạo, đừng quay đầu. Ta sẽ không chạm được. Nhưng giờ nó đang ngay trước mặt tôi, không quay lại thì đâm thẳng. Hay là thứ trước mặt chỉ để dụ tôi quay đầu? Chỉ cần tôi quay lại là chết. Nghĩ vậy, tôi cắn răng lao thẳng tới. Đến khi chỉ còn nửa bước với nó, tôi nhắm mắt lại, rồi lao xuyên qua thứ đó. Không có tiếng thét, không máu me. Mở mắt ra, tôi đã ở đầu hẻm, thở phào, chân mềm thầm mừng thầm vì mình đã chọn đúng. Không lâu sau, tôi đã dưới khu nhà, nhưng cầu thang hôm nay dài rợn người. Đi mãi mà vẫn quanh quẩn tầng 2. Cảm giác kỳ lạ trào lên. Nhà tôi chỉ tầng 4 mà. Đáng lẽ lên lâu rồi.
mà vẫn ở tầng 2. Chuyện này không bình thường. Chẳng lẽ vẫn là thứ tà kia làm? Đã vậy, tối nay ngủ khách sạn cho ai? Nghĩ thế, tôi xoay người xuống lại, vừa quay đầu, không gian tối sầm. Rồi bóng đen nuốt trọn tôi. Khi ánh sáng trở lại, tôi lại đứng trong con hẻm đó. Hóa ra tôi chưa từng rời khỏi đây. Mọi thứ vừa rồi là ảo cảnh để dụ tôi quay đầu, chỉ để tôi tự chết. Đúng lúc đó, giọng đàn ông lạnh băng trong bóng tối vang lên. Tóm được mày rồi. Ha ha ha. Ha ha ha. Cậu, trụ tử sao lại? Chưa kịp nói hết, bóng hắn đã áp sát sau lưng tôi. Tôi xong rồi. Cái đầu rơi xuống đất, ý thức tắt lịm. Ngay sau đó, lá bùa đã bừng sáng như lửa thánh. Không biết bao lâu, tôi lại mở mắt, và rồi chết lặng tại chỗ. Một cô gái giống hệt tôi, đang đi về phía con hẻm. Đúng vậy là tôi. Chẳng lẽ tôi quay lại lúc chưa gặp chuyện? Không, tôi phải ngăn chính mình. Nghĩ vậy, tôi mở điện thoại, vào soạn tin nhắn, gõ một đoạn dài run rẩy. Nhưng ngay lúc nhấn gửi, một thông báo bật lên trên màn hình. Chỉ gửi 4 chữ, và chỉ 2 lần. Tôi sững lại, tim co thắt. Hồi đó, mình quá nôn nóng, giá như chờ trời sáng. Có lẽ đã sống rồi. Nghĩ vậy, tôi nhắn, đừng quay lại. Bên kia, điện thoại rung. Lại nhớ, hắn không phải người. Tôi gõ, hắn không phải người. Vừa gửi đi, một cơn lạnh sống lưng. 2 tin đó chính tôi đã gửi. Tôi mắc kẹt trong vòng lặp. Chết, không biết bao lần. Vì bản quyền. Đoạn cuối mình đổi. Muốn xem bản gốc, tự tìm nhé. Ủng hộ tác giả, đừng mở bừa. Một gói không tên, bên trong có thể là ác mộng hay thứ không nên thấy. Hôm đó tan ca, tôi thấy một kiện hàng trước cửa. Xem thông tin gửi. Đúng địa chỉ nhà tôi, mỗi số thôi. Không sai. Nhưng không tên tôi. Không số người gửi cũng trống trơn. Không manh mối, nhưng ghi đúng nhà tôi. Chắc gửi cho tôi rồi. Tôi mang vào nhà. Vừa về, tôi lắc thử. Mẹ gửi à? Hôm kia gọi than nhớ đồ quê, mẹ bảo sẽ gửi sớm. Không ngờ nhanh vậy, chắc thế. Tôi háo hức mở hộp. Nghĩ đồ quê, mở ra. Tôi chết lặng. Một áo dính máu và dao. Nhưng quay lại nghĩ, giờ là xã hội pháp luật rồi mà. Với lại, tôi đâu thủ oán ai bao giờ. Chắc ai chơi ác mình thôi. Rồi tôi thấy tờ giấy trong hộp lạnh sống lưng. Ý nghĩ càng giận hơn. Tôi run tay nhặt nó lên xem là ai bày trò quỷ quái này. Chúc mừng, vì mày đã mở gói hàng đặc biệt. Mày đã bị hắn chọn rồi. Đừng lo, chỉ cần đừng báo cảnh sát mày sẽ sống. Giữ đồ trong gói thật kỹ, đừng ngu. Nhắc 3 lần, đừng báo cảnh sát. Đừng báo, đừng báo. Ai rảnh làm trò bệnh hoạn vậy? Không trời. Tên gì cả. Đang nghĩ thì một mùi tanh nồng phả ra từ thùng. Tôi giật bắn. Chẳng lẽ máu trên áo là thật? Nghĩ tới đó tôi sụp chân, vội bấm gọi 113. Tay run lập cập. Alo, tôi vừa nhận gói hàng, trong đó có dao và áo dính máu. Làm ơn tới nhà tôi, khu Hạ Khóc, tòa 4, số 444. 10 phút nữa, chú ấy tới nhà tôi. Đây là mấy thứ cô báo hả? Vâng, tôi không chắc là ai đùa hay thật, hay công cụ giết người, nên tôi mới báo. Ai gửi cho cô? Tôi không biết, chỉ có địa chỉ nhà tôi thôi, không có người gửi. Có tờ giấy bảo tôi bị hắn chọn, như bị săn vậy. Chú, xin hãy cứu tôi. Bình tĩnh đi cháu, chưa chắc là máu, phải đem về kiểm nghiệm. Sáng mai lên đồn ghi lời khai. Nếu vẫn sợ, có thể tạm ở nơi khác đêm nay. Tối nay chú sẽ cho người canh trong khu cháu, sẽ không ai hại được cháu đâu. Vâng, cảm ơn chú. Cũng chẳng biết thật hay đùa nữa, mong chỉ là trò hèn hạ thôi. Đừng sủa nữa. Bánh gạo. Sao vậy, ngoài đó có gì à? Thôi nào, im nào, mẹ ra mở cửa xem thử. Bánh gạo, yên nào. Chỉ là giao hàng thôi, chắc đồ ăn chó mẹ đặt cho con ấy. Mẹ mở ngay cho ăn nhé. Hú hồn, cái gì một vậy? Cái dìu, áo dính máu, lại có giấy nữa. Chắc lại trò bệnh hoạn. Chúc mừng, mày đã mở gói săn người. Giờ mày là con mồi rồi. Đừng sợ, chỉ cần đừng báo cảnh sát mày sẽ còn thở. Giữ đồ trong gói, đừng ngu. Nhắc 3 lần, không báo cảnh sát. Đừng báo, đừng báo, đừng báo. Là thật hay trò điên khùng vậy trời? Nếu thật, mình không báo, khác nào che tội cho kẻ giết người. Còn nếu đùa mà mình báo, mình thành báo án giả, mình phải làm gì đây? Phim hay, anh em nhớ like,
share và subscribe ủng hộ Hồ Các Kinh Dị nhé. Chào anh em.